Làm việc đội nhóm chỉ hoạt động khi nào bạn làm việc sao chép này, bạn phải nhân rộng việc này ra. Edification, Chúng ta phải biết no đề cao, cross-lining, chúng ta không có cross line, and counseling. và chúng ta phải tham vấn với người ở trên. Here's how it works. Please stand up. I'm going Xin mời to chị đứng lên. duplicate my sponsor. I meet her in the hall. Tôi gặp cổ ở trong cái phòng. I ask her name. Hỏi cô là tên gì? Lien. Pleasure to meet you. Rất hạnh gặp chị. Are you already in the business? Chị vào trong việc này chưa? Yes, I did. Who's your sponsor? Sponsor chị là ai? So I look for Nathan Rick, and I hope that I can join with him. Oh wow! This is a perfect example. Đây là cái ví dụ hoàn hảo luôn. Here's a better question. Who invited you here? Ai mời chị đến đây? Mr. Khoa. Okay, Mr. Hua. Anh Khoa đâu ạ? Anh Khoa đâu ạ? Okay, stand up. Mời anh Khoa đứng lên. Okay, I asked her who her sponsor is, and she said she'd like Nathan to sponsor her. Tôi hỏi chị là bảo trợ chị là ai, đó là Nathan tôi muốn Ricks. Nathan bảo trợ tôi. Nathan Ricks, will you come out here? Nathan Rick Okay. nè, Nathan Rick lên đây. Nathan Young, please Nathan come here. John này, cả hai là Nathan hết luôn. Anh Rick, anh John, anh trẻ. What are you going to say, Nathan? Bây giờ Nathan nói thế nào ạ? Thank you for wanting me to do that, but I can't do that because I didn't invite you here, and we need you to join with the person who brought you. Cảm ơn bạn tin tưởng vào tôi, nhưng mà tôi không phải là người bạn anh đây, và tôi muốn bạn hãy tham gia với người nào mời bạn lên đây. Besides, I'm Nathan Old and he's Nathan Young. Ở bên cạnh đó, Do you guys like Nathan Ricks? Is he impressive? bạn thấy Nathan Rick có ấn tượng không ạ? Do you think he's one of the greatest leaders in network Bạn marketing? có thấy ông là người đạo giỏi nhất ngày này không? Do you think his name's valuable? Do you think it's worth something? His name. Bạn nghĩ là cái tên cái tên của anh thôi là có giá trị lớn không? What would you think about Nathan Ricks Thế bạn nghĩ xem Nathan Rick nghĩ gì if he said this instead? khi mà anh nói thế này? Is that your guy, Mr. Qua? Ông Khoa đã bười chạy đúng không? He's a loser. Ông không làm được đâu. He doesn't know what he's doing. Ông không biết làm gì hết trơn á. He's in a different system. Ông là hệ thống khác. He doesn't work as hard as me. Cái hệ thống nào không hiệu quả đâu. Ông làm không chỉ bằng tôi. He's new and I've been around for a long time. Ông là người mới, tôi làm đây mấy năm rồi. He's not made a lot of money. I've made a lot of money. Ông kiếm không ra tiền, tôi có nhiều tiền lắm. Okay, I don't ever want you to talk to him again. Now you work with me, okay? Nói chuyện với ông nữa là việc với tôi nha, coi như không biết ông luôn. Quên ông đi. What do you guys think of Nathan Các Ricks bạn nghĩ now? xem nếu mà Nathan Rick nói vậy thì sao? Would Nathan ever do that? Thế Nathan làm như vậy không? Yeah. Okay, here's the key. Chìa khóa nằm chỗ này. The key is everything that you do duplicates. Chìa khóa nằm cho tất cả gì bạn làm đều sao chép. It's very difficult to duplicate character traits of a human character. Rất khó để sao chép cái tính cách của người đó, tính cách tự nhiên của ai đó. If someone is fundamentally dishonest, Nếu một số người đó bản chất họ đó là những người không có thực tế, không có thật thà rồi, it's very hard to change that. thì rất khó để mà thay đổi các bạn ạ. I knew, actually my father knew that Nathan needed to teach me. Bản thân là bố tôi biết là Nathan có thể hướng dẫn và dạy tôi. Do you remember the first thing Nathan said? Bạn có nhớ điều đầu tiên Nathan nói tôi là gì không? Never ever lie to me. Đừng bao giờ nó láo với tôi. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Sau đó anh Nathan, Give him a few hands. cảm ơn mọi người rất nhiều ạ. Nathan Young. Nathan John đây nè. Mời anh John lên đây. Right here. So Nathan Ricks is out of the picture. Bây giờ anh Rick, anh đi ra khỏi cuộc chơi rồi. I'm now Nathan Ricks. Bây giờ tôi là Nathan Rick đây. I can't sponsor you. I'm very honored, but of course we don't do that in our group. I want to make sure that I let you know that Nathan Young is a part of our team. He's an incredible leader. I don't know him very well, but I know that if he's on this team, he has integrity and work ethic, and he's humble and teachable. He's fun to be around, and he's wanting to change the world and serve people. Thì bây giờ cái việc đề cao đó cũng sẽ được sao chép. So watch this. Bạn nghe này đây các bạn ạ. I need another helpful hand. Mời một cái người nữa lên hỗ Give for a trợ. huge round of applause. In this example, Nathan Ricks invited, and Grace is going to approach Mr. Qua, the same Nathan. Và sau đó thì chị Grace này lại vô tình tưởng đâu anh này là anh Nathan kia. And Grace is going to say, hey,
You know the problem with Nathan Riggs? Và sau đó Grace mới gặp anh này nói thế này, anh có biết Nathan Riggs có vấn đề gì không? He's so successful, but he's too busy. Bây giờ anh thành công lắm rồi nhưng mà anh bận I rộn can lắm. barely get him to answer my emails. Nói bạn nghe gửi email cho ông He's lâu got lâu. so many people in his downline, you know, like, I'm really frustrated with Nathan because I thought that I would be successful because of Nathan, but he's not helping me enough. Tôi làm công việc này, tôi nghĩ là tôi vô công việc này dưới Nathan, thành ra anh giúp tôi nhiều hơn, anh quá bận rộn đi, giờ vô công việc này không giúp tôi có gì thành công được. Remember what Nathan did for Mr. Qua? Bạn có nhớ là Nathan nói cái gì anh Khoa không ạ? He edified him, right? Nathan đề cao anh Khoa. Now that's going to duplicate. Watch it duplicate. Bây giờ thì sao chép là bạn hãy xem anh Khoa sao chép này. What are you going to say, Mr. Qua, to Grace? Thế này anh Khoa sẽ nói gì Grace đây? Với Nathan Riggs đi và Louder. Grace hãy nghe lời Nathan Riggs đi. Nathan Riggs sẽ giúp bạn thành công. Number one, everything duplicates. Mọi việc đều sao chép. First principle, edification duplicates. Thứ hai, tất cả việc là đề cao đều sao chép. We don't cross line. Và thứ ba, chúng ta không có cross line. Cross line means discussing your business with anybody but your upline. Cross lining có nghĩa là cái việc bạn nói chuyện về cái hệ thống kinh doanh của bạn với bất kỳ người nào khác trừ upline của mình, đó là cross lining. You can talk about the weather. You can talk about the weather. Bạn nhớ nha, bạn hãy nói về thời tiết. You can talk about clothes and movies. Bạn hãy nói về thời trang, nói về phim ảnh, And cars and trips. xe hơi, du lịch. But if you ask about the business, Nhưng mà nếu bạn hỏi về công việc kinh doanh, you need to refer them to counsel with their upline. thì bạn phải hỏi về kinh doanh với một người duy nhất là upline của bạn. Upline counseling. Here's how it should happen. Chúng ta phải tham vấn upline của mình như thế này đây. You know, I'm sorry that you feel that way, Xin lỗi bởi vì các bạn cảm thấy điều đó. but Nathan is one of the top leaders in the industry. Nhưng mà Nathan là một trong người giỏi nhất trong công việc này. Have you shared your thoughts with him? Chị có nãy giờ chị có chia sẻ cái điều này với Nathan chưa? This is really, really critical, everybody, that you get this. You want to know why we've got one of the biggest, fastest growing organizations in the world? Bạn có biết lý do tại sao tổ chức phát triển nhanh nhất thế giới không? Because if you build on a solid foundation, Bởi vì được xây dựng trên một nền rất là vững chắc then you can build for long term. và xây dựng lâu dài về sau. Okay, no cross-lining. Không có cross line. You don't speak with your sidelines about the business. Chúng ta không có nói chuyện về kinh doanh với lại cái người ngang Only với your mình. only your direct sponsorship line. Chúng ta chỉ nói trực tiếp với người ở trên mình thôi, chỉ người ở trên mình nói về kinh doanh với họ thôi. If I come to you and I say, Lien, we're sidelines. How many people did you bring to the meeting? Chị mời bao nhiêu người hội thảo vậy? The only thing you should answer is, Cái điều how's duy the nhất weather? chị trả lời là hôm nay Talk trời đẹp with your không? sponsor. À. I'm sure they're incredible. Cái điều duy nhất bạn trả lời là hôm nay trời đẹp không? Bạn ra ngoài gặp upline của mình để mà nói chuyện với họ đi. I'm a member of team. Who invited you here? Ai mời chị đến đây ạ? I'm her sideline. Tôi là Salai của chị, ai mời chị đến đây? I ask her who invited her. Ai mời chị lên đây? I'm looking for somebody to recruit. I want to recruit her. Bây giờ tôi đang tìm kiếm người này, tôi bảo trợ, tôi muốn tuyển vô hệ thống của tôi. She says, thank you for asking, but we're part of System 7 and we don't cross line. Please speak with the person that invited you. Và chị nói chuyện với anh thế này là cảm ơn anh rất là nhiều, nhưng tôi là trong một thành viên của System 7. We have Anh hãy nói chuyện với integrity. upline của anh đi. Chúng tôi là những người làm việc có đạo đức. We have integrity. Chúng ta là người làm việc ngay thẳng. What about if you have a question about the compensation plan? Nếu bây giờ bạn có câu hỏi về sơ đồ trả thưởng thì sao? Because he wants this to duplicate. Bởi vì ông muốn sao chép. He'll say, Anh sẽ nói thế này. who's your direct sponsor? Ai là người sponsor trực tiếp của bạn? And who's your upline, Diamond or Ruby? Và những người Diamond upline của bạn hay là Ruby upline của bạn là ai? He'll edify them. Ông sẽ đề cao họ. They're very successful. Họ rất thành công. And I don't have time to answer those questions to everyone. And what I recommend is that you meet with your sponsorship line and counsel with them. Và tôi không có thời gian để giúp tất cả các bạn ở đây. Thì tôi khuyên bạn hãy ra ngoài gặp người thành công trong nhóm của bạn đó và hãy tham vấn với họ. Because remember, everything duplicates. Vì nhớ rằng tất cả mọi thứ đều sao chép. If Nathan answered your question,
Nếu Nathan hỏi bạn câu hỏi And đó, your question, counseled with you and you and you, và sao Nathan ra ngoài tham vấn từng người đây? he has 500,000 distributors around the world. He can't do it. Anh có 500.000 người là nhà phân phối trên toàn thế giới này, anh không có thời gian làm hết cái việc đó. This is why we build a safe environment based on these 4 principles. Ta tạo được một cái môi trường an toàn bởi vì 4 cái điều này. Everything duplicates. Mọi thứ đều sao chép. I want these 5 things to duplicate. I want you to write them down as I close. Tôi muốn 5 điều này sẽ sao chép cho chúng ta. Tôi muốn các bạn viết xuống 5 yếu tố này. They're also my secret of how I recruit good people. Đây cũng là bí quyết tại sao tôi bảo trợ được rất là nhiều người giỏi, rất là nhiều người tốt như vậy. I want to recruit the best people. Tôi muốn bảo trợ cái người giỏi nhất. I want the best people on my front line. Tôi muốn những người giỏi nhất ở đây là người F1 của tôi. And if he's the best, Và nếu như anh này là người tốt nhất, and he has these 5 things, và anh có 5 yếu tố này, he's going to be surrounded by people that have those 5 things. thì anh cũng sẽ làm việc và tiếp xúc với người xung quanh của anh cũng có 5 tố chất này. And when I'm driving lines, Và khi mà tôi làm việc là phát triển hệ thống sâu phía dưới, I'm going to ask Charlie, do you know anyone better than you, Charlie? More work ethic, những người làm việc chăm chỉ hơn anh, more humility, những người nào khiêm tốn hơn anh, somebody that is always learning. Nathan's over there taking notes. và những người nào luôn luôn học hỏi. Nathan cũng vẫn học hỏi, vẫn viết xuống rất là nhiều thông tin. He's always learning. Ảnh như vậy anh vẫn luôn học hỏi. Number 4, somebody that's enjoyable and fun to be around. Thứ tư là những người nào mà vui vẻ, những người nào mà họ. And number 5, somebody that wants to serve and give back to the community. Bên cạnh đó thứ năm là những người nào sẵn sàng phục vụ lại và cho lại cộng đồng, cho lại xã hội. Here's my secret of driving lines. Đây là cái bí quyết trong việc xây dựng nhóm tầng sâu của tôi nè. Charlie, who are the best 10 people that you know Charlie 10 người nào giỏi nhất mà anh biết, that are better than you in these 5 things những người nào giỏi nhất đối với anh, tốt hơn anh trong 5 điều này, that we can meet with today? và chúng ta sẽ gặp lại họ trong ngày hôm nay. And if I ask him that, she's just a little bit better. Và nếu tôi hỏi chị này chỉ giỏi hơn chút xíu, I ask her the same question. tôi hỏi chị câu hỏi y chang vậy. Now she's just a little bit better. Chị này bây giờ cũng hơn chút And xíu nữa. she's just a little bit better. Chị này là giỏi hơn chút And xíu nữa. she's just a little bit better. Chị này là giỏi hơn chút xíu nữa. If I do it the other way, Nếu tôi làm ngược lại, hey Charlie, hey Charlie do you know anybody that you can, you know, like your little brother that's 12 years old, we could just get your brother-in-law. Do you know anybody that's weak, anh có biết người nào mà kiểu như là yếu đuối được đó, that's dishonest, người nào mà làm việc không that ngay sits in thẳng front đó, of video games all người day, nào mà thích chơi video game cả ngày đó, that thinks they know everything, mà nghĩ là biết tất cả mọi thứ đó, that's not very fun to be around? người nào mà mặt mày đau đầu một đầu. And in fact, some teams pay for their people to sign up. Và sự thật là có rất là nhiều nhóm ở ngoài kia trả tiền cho những người downline của họ để làm việc. Some teams discount the products. Một số người khác lại bán phá giá sản phẩm. They try to give the products away. Để họ làm gì? Để họ bán sản phẩm đi tống Come tiền into sản my phẩm. business, I'll give you stuff for free if you sign up with me. Đăng ký đi cho hàng về xài luôn nè. What will happen? Điều gì xảy ra? It will duplicate. Điều đó sẽ sao chép. How long can you stay in business when everybody signs up for free? Bạn nghĩ xem mà làm kinh doanh kiểu gì mà tất cả mà đăng ký đều miễn phí hết? How many people can you buy the product for? Bao nhiêu người bạn mua sản phẩm cho họ được? How long will that last? Nó sẽ tồn tại bao lâu? I hear this all the time. Tôi- Yeah, but the other group is making the products really cheap. Tôi nghe câu này thường xuyên ai nói, nhưng mà cái nhóm thì bán sản phẩm rẻ hơn nhóm mình. I'll tell you something, they'll never be at the Olympic Games. Tôi nói bạn nghe cái điều này, bạn sẽ không bao giờ xảy ra thế vận hội. They won't be here in 3 months. They won't be here in 3 months. Họ sẽ không bao giờ có mặt ở đây trong 3 Because tháng it will nữa. duplicate Vì hệ thống đó sao chép, and their business will be destroyed. và việc sao chép ra sẽ khiến hệ thống kinh doanh của họ bị phá hủy hoàn toàn. In this team, we support each other. Trong nhóm này chúng ta hỗ trợ lẫn nhau, We don't steal people. chúng ta không cướp người của nhau. There are 90 million people nearly in Vietnam. Có gần 90 triệu dân ở Việt Nam. If you allow fear Nếu to bạn drive để you, cái sự sợ hãi chiếm lĩnh cơ thể của bạn, you will fail. bạn sẽ thất bại. But if you allow faith Nhưng mà nếu bạn để cái sự tự tin, and abundance, sự and tự tin, abundance, you'll be able to be free. thì bạn sẽ tự do. There are 90 million people, Có 90 triệu dân ở đây, somewhere around this. khoảng ít hơn nhiều hơn như vậy. If Nếu you presented to 1,500 people a week,
Nếu bạn thuyết trình cho 1.500 người mỗi tuần, every week, liên tục mỗi tuần, every week, liên tục mỗi tuần, every week, liên tục mỗi tuần, 1,500 new people every week, 1.500 người liên tục mỗi tuần, it would take you 1,100 years to talk to everybody. nó sẽ tốn bạn 1.100 năm để nói với tất cả mọi người. 1,100, it's actually more than that, I was lowering it. Thật ra nhiều hơn cái này, nói con số đơn giản thôi. 1,100